Alo, chào mọi người. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn để mọi người có thể đổi được tên Wi-Fi cũng như mật khẩu Wi-Fi của nhà mạng Viettel. Bước thứ nhất, các bạn dùng điện thoại của mình, sau đấy kết nối vào Wi-Fi của nhà các bạn. Hiện tại thì Wi-Fi của nhà tôi tên là Bùi Thị Lụa và mật khẩu là 0302 1980. Bấm kết nối. Nếu điện thoại của các bạn đã kết nối sẵn Wi-Fi thì các bạn bỏ qua bước 1 này luôn và chúng ta thực hiện luôn bước thứ hai. Các bạn tìm trên điện thoại của các bạn có một cái trình duyệt gọi là Google Chrome. Các bạn để ý trên hình nhé. Đây là Google Chrome này. Và các bạn sẽ kích vào cái này. Các bạn gõ này 192.168.1.1. Xong bấm đi. Bấm nâng cao. Tiếp tục truy cập không an toàn. Sau đây nó sẽ hiện cho các bạn một cái bảng có ghi là HG8045A2. Bước tiếp theo, các bạn lật mặt sau Wi-Fi nhà các bạn lên. Các bạn sẽ thấy những cái thông số như là IP là địa chỉ truy cập này 192.168.1.1. Username là admin. Password là HWTC. Có 13 ký tự đây này. Cái này chính là cái mật khẩu để các bạn mô đen. Dòng đầu tiên là đây là chữ thường hết các bạn. Còn cái dòng password kia chính là cái dòng HWTC. Ở đây của tôi là HWTC 455B 69639C. Sau tôi sao chép. Xong tôi copy vào đây. Xong bấm login. Sau khi bấm login xong thì nó sẽ cho các bạn truy cập vào một cái trang mới. Các bạn sẽ thấy được cái tên Wi-Fi cũ. Còn mật khẩu là ở dòng bên dưới. Các bạn kích vào này. Sau khi kích vào rồi thì các bạn xóa đi. Ở đây Wi-Fi cũ là Bùi Thị Lụa, tôi sẽ để là Bùi Thị Luận. Còn mật khẩu sẽ là 101 1985. Sau đây bấm Next. Các bạn kiểm tra lại một lần nữa xem cái mật khẩu của mình đã gõ đã đúng chưa hay chưa. Nếu mà các bạn gõ sai mật khẩu thì các bạn bấm phím Back để quay lại. Còn nếu mà đã đúng rồi thì bấm Finish. Ở đây tôi đã thấy có đúng rồi thì tôi bật, tôi chờ một tí, xong rồi tôi lại cài đặt thôi. Gõ vào cái mật khẩu mới là được. Trên đây là toàn bộ quá trình cài đặt mật khẩu Wi-Fi thiết bị 8045A2 của Viettel. Nó chỉ mất các bạn tầm khoảng độ tầm 5 phút thôi. Sau đây các bạn có thể thay đổi liên tục mật khẩu Wi-Fi cũng như tên Wi-Fi. Chúc các bạn thành công.